Bà Phương Hằng đanh thép, không công ty kiểm toán nào cho cá nhân đâu. Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 9, cáo bà, trong số này được cho là có nghệ sĩ Hoài Ninh và nam ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng. Trong đơn, người tố cáo cho rằng họ Hồ Chí Minh xử lý trường hợp này. Về phía Đàm Vĩnh Hưng, nam ca sĩ cho hay, trong nhiều tháng qua, CEO Đại Nam đã lợi dụng tính năng phát trực tiếp trên các trang mạng xã hội để đặt điều dùng nhiều từ ngữ ảnh hưởng nặng nề đến danh dự, nhân phẩm của nhiều ca sĩ, diễn viên. Nữ CEO còn công khai chỉ trích cáo buộc nhiều người lừa đảo ăn chặn tiền từ thiện miền Trung, tiết lộ số tiền trong tài khoản của các nghệ sĩ thông qua các giấc mơ khi chưa có bất kỳ kết luận nào từ cơ quan có thẩm quyền. Sau khi Mr. Đàm CEO viết một pha bẻ lái của Đàm và anh Ninh thật thú vị, yêu xỉu, phản ứng của CEO Phương Hằng nhận được sự chú ý của cư dân mạng, bởi không biết nữ CEO này đang muốn ám chỉ đến điều gì sau hàng loạt những lần livestream déo tên hai nghệ sĩ Hoài Ninh và Đàm Vĩnh Hưng. Chưa dừng lại ở đó, mới đây nhất, thông qua Facebook người trợ lý của mình, CEO Đại Nam lại tiếp tục có động thái phản pháo. Theo đó, tài khoản Hà Ni cho hay, anh Đờm ơi, không có công ty kiểm toán nào kiểm toán cho cá nhân anh đâu. Chị mày đã hỏi rồi, đừng có lỗ, đừng dẫn dắt dư luận nữa, đừng tung chiêu trò rẻ tiền nữa, sao kê đi, đừng hô mưa gọi gió nữa. Sao mày không tự giác đi làm từ thiện đi, mà khi chị mày lên tiếng, mày mới ói ra 1,7 tỷ tiền từ thiện. Mày và thằng HL khác nhau ở chỗ nào? Quý vị thấy em nói đúng không? Được biết, trong khoảng thời gian qua, bà CEO Đại Nam nổi tiếng trên mạng xã hội. Mỗi lần bà livestream thu hút hàng trăm nghìn lượt người xem. Chủ đề mà bà hướng tới là việc minh bạch trong vấn đề từ thiện, thiện nguyện của các nghệ sĩ. Thông tin bà đưa ra trước công chúng có nhiều bình luận trái chiều. Cũng về vấn đề từ thiện, nhân viên tài chính tung bằng chứng Thủy Tiên nợ ngân hàng 17 tỷ nhưng sau 3 tháng từ thiện đã hết. Mới đây, trong một nhóm kín đăng tải bài viết bóc Thủy Tiên từng vay nợ ngân hàng 17 tỷ. Trước tháng 10 năm 2020 cũng là khoảng thời gian trước khi đi từ thiện. Tuy nhiên, sau 3 tháng hoàn thành chuyến từ thiện, nữ ca sĩ đã trả hết nợ. Tháng 10 năm 2020 còn nợ tổng hơn 17 tỷ, đi từ thiện sau hơn 3 tháng trả hết nợ luôn. Bái phục, có lẽ nào Thủy Tiên đi vay ngân hàng để làm từ thiện rồi kêu gọi xong trả hết nợ không nhỉ? Vấn đề này rất nhạy cảm, liên quan đến bảo mật ngân hàng nên mình che bớt thông tin đi nha, cam kết 100%. Người này đưa tin. Người này cũng giải thích thêm CIC là từ thường được nhắc đến bởi nhân viên tài chính, ngân hàng khi tra cứu lịch sử thanh toán các khoản nợ cá nhân, tổ chức. Đây là thuật ngữ chỉ tổ chức quốc gia có vai trò quan trọng trong việc lưu trữ thông tin, có ảnh hưởng rất lớn đến việc vay vốn. Kèm theo đó, tài khoản BT tung những hình ảnh thông tin về dư nợ của người được cho là Thủy Tiên. Theo đó, dư nợ tháng 9 của Thủy Tiên là 34 triệu đồng. Tuy nhiên, đến tháng 10 năm 2020, dư nợ đã tăng lên 17 tỷ 413 triệu đồng. Ngay sau khi chia sẻ, bài viết đã gây ra nhiều luồng ý kiến trong cộng đồng mạng. Ngoài những ý kiến hả hê ủng hộ tài khoản này, nhiều người cho rằng dư nợ này không chứng minh được việc Thủy Tiên có ăn chặn từ thiện hay không. Cha vậy nên che hàng tháng 9 năm 2020 luôn đi, chứ nhìn như vậy là TT tháng 10 mới vay nợ 17 tỷ chứ không phải nợ từ trước tháng 10, tháng 9 chỉ có 34 triệu. Nếu bạn tra được ngày vay nợ trước từ ngày từ thiện thì ok luôn. Chứ nếu đã xác định từ thiện để ăn chặn thì không ai tháng 9 nợ 34 triệu mà đi vay tháng 10 17 tỷ. Từ thiện lúc đó vào còn đủ khỏi phải vay còn gì. Bản này thấy rõ chứng minh được ăn chặn bạn à. Thứ nhất, nợ phát sinh 17 tỷ 400 vào tháng 10 năm 2020, Thủy Tiên kêu gọi tháng 10 năm 2020. Trước đó, tháng 9 năm 2020 không có phát sinh vay nợ, chỉ nợ thẻ tín dụng. Thứ hai, tháng 11 năm 2020 đã trả hết còn lại hơn 3 tỷ. Qua tháng 12 năm 2020 lại vay nợ phát sinh lên hơn 8 tỷ và qua tháng 1 năm 2021 đã thanh toán hết khoản nợ. Vậy câu hỏi đặt ra, tháng 10 năm 2020 vay 17 tỷ đó để làm gì? Nhìn CIC biết trước đó không hề nợ, tháng 10 mới có thể hiện dư nợ, tức là cũng có thể rút tiền thẻ của mình để hỗ trợ bà con, và TT nói là vay bạn bè mấy tỷ đó, hoặc có thể vay tháng 10 có tiền bạc hay đầu tư vốn gì đó. Nhìn CIC này mà bảo trước đó vay nợ kia cũng chịu. Hiện tại thông tin này vẫn đang được quan tâm của dư luận. Trên đây là những thông tin đang được cộng đồng mạng bình luận xôn xao. Quý vị hãy đăng ký kênh để luôn cập nhật những thông tin mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.